Sao chéo đỏ này. Cầm sẵn tiền vào tay luôn rồi. Đây nhá, các bạn thấy đây, điểm hỗ trợ tiêu thụ nông sản do ảnh hưởng của dịch Covid-19 của Uber Food nhá. Cái tầng còn nhớ chị ạ, thấy còn chỗ xe tải nữa mà không sợ đâu. Kia còn container rồi. Em đúng không? Đây sắp đến lượt của mình rồi các bạn. Sau 2 chị nữa thôi là đến lượt mình. Cái này mọi người xếp hàng rất là trật tự luôn, theo hàng mới. Nói chung là mọi người cũng mua được hết rồi. Mình thấy mọi người bắt đầu xếp đồ. Của chị đâu? Xếp hàng nhá. Cái hàng dài không biết bao giờ đúng rồi. Một vài người đã tỏ ra khá là bức xúc vì cái xếp hàng. Đăng ký đây xong rồi lấy hàng ở đây nhé. Sắp đến lượt mình rồi nha. Một thu hào, một cà chua, một ổi. Hết vào đi để mua ổi hả? Như vậy là mỗi người chỉ được mua một gói ổi thôi nhá. Đây một ổi 2 cà rốt này. Này gì ra đây? Một cà chua nữa hả? Chị mình cầm được một cà chua nữa. Lấy hẳn vào một cà chua. Một thu hào. Một thu hào chưa? Chưa. Mai mày. Cả đi cái chú một là em có hẳn luôn không phải là một người bán hết thì thôi. Ôi bạn này. Ông kia đang bảo vệ lại cho mình. Cái nào để lại bao nhiêu thì để lại không còn được bán. Anh em vừa đưa rồi, đưa rồi mà. Đăng kiểm lại nha. Ôi đưa rồi mà. Chưa. Kia là Cho em một ổi, một bắp cải. một ổi, một bắp cải đây à? Dạ, đây em kể tiền. Đây mình mua một ổi một bắp cải đây. Đang đợi chị trả lại tiền. Anh cái bình tĩnh như này em em này. Chị có bình tĩnh chị đếm chị kiểu. Đây à? Mỗi người chỉ được một gói thôi đấy. Em cảm ơn nhá. Chúc chị đắt hàng nhá. Chắc chắn là rất đắt hàng rồi chứ phải chút nặng quá anh em ơi. Đây, mình xếp hàng mình mua được một túi ổi, một túi bắp cải với giá là 50.000 đồng. Đó. Đây còn thừa chị trả 150 đấy. Bây giờ làm sao xách được cái đống này về đây? Tay thì máy quay này sao mới được?
Rồi chúng ta đi về nhá. Ồ nặng quá. Đây mọi người, nếu muốn mua nữa thì chúng ta phải quay lại xếp hàng nhé, tại vì mỗi lần chỉ được mua một lượt thôi. Đây ai cũng xách về. Tôi xách kệ nẹ này. Tặng gãy trưởng. Thôi đi về nhá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Nếu thấy video hay thì nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Xin chào và gặp lại. Tao tình hình là mọi người đúng là rất là đông luôn, nhưng mà chắc là mình sẽ đi về đây. Rồi mình sẽ được cái đống rau quả này về nhà rồi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem là cái rau củ mà giải cứu thì nó như thế nào nhá. Cũng sẽ rất nhiều bạn bảo là rau củ giải cứu là có phải là những cái rau hàng tồn, hàng thải ấy, đẩy đi không. Giờ mình sẽ mở luôn cho anh xem luôn cái sản phẩm mà nông sản giải cứu thì như thế nào luôn. Mình không mở được. Chờ tí nha, mình lấy cái dao mình cắt cái túi ra đã. Đây, tôi thử cho các bác xem rồi. Cái rau nó như thế nào nhá. Cái túi người ta buộc này. Thế thấy ổi ấy, ông phải cẩn thận, có cả đai sốt các kiểu. Đây 30g chú ổi nó có cả lá này. Nhưng mà không biết là cái rau ở vùng dịch này thì nó có, không biết nó có nhiễm Covid hay không. Mình thấy cũng rất nhiều người hỏi là đặt cái câu hỏi là khi mà mua rau ở cái vùng dịch như này thì liệu trong rau là nó có Covid-19 hay không thì mình cũng không biết các bạn. Tốt nhất là khi mà chúng ta sử dụng thì các bạn có thể rửa qua nước muối. Đây, cái bắp cải này. Mình thấy đây là chúng ta được là 3 cái bắp cải, 20.000 3 cái bắp cải, quá rẻ đúng không? Mua ngoài siêu thị chắc phải 10.000 một cái bắp cải này. Vừa giải cứu bạn còn rẻ đấy chứ. Chúng ta sẽ có này 3 cái bắp cải, cái nào cũng to chà bá luôn này. Xanh, bắp cải xanh nha. Cái này chắc là mình chắc cũng ăn hết rồi, chắc là cho mọi người 3 cái bắp cải to chà bá luôn. 20.000 3 cái bắp cải. Đây, đống ổi này. Ổi này mình thấy bọc rất cẩn thận thôi anh ạ. Ở trong thì mọi người đóng cả bằng cái đai xốp này, như kiểu hàng hóa xuất khẩu ấy. Rồi bọc một cái túi ni lông ở ngoài. Ở ngoài thì người ta còn buộc cả một cái chun đây nữa này, rất cẩn thận luôn. Mình thấy xem qua ngoài của túi thì cái quả cũng rất là tươi, không có sâu héo hay là mọt thối gì cả. Sản phẩm rất là đẹp, nông sản của Việt Nam này. Đây, cái quả này nó còn có cả lá lộc này. Rồi, đó. Đây. Cái này thì hình như là bán theo là chỗ này mình nhớ như đắt đều ở trên cái biển kia là khoảng 3 cân, 10.000 một cân luôn, quá rẻ luôn này. Quả nào cũng được bọc xốp này, đai này. Cái quả này nó có nước đấy nhỉ, không biết là chở xe lạnh như thế nào. Đây đây, cái làm nó sử dụng các bạn phải bóc ra nhé. Họ đóng gói từng quả một luôn. Này, mình bóc từng quả này cho anh xem này. Có cả lá luôn này. Đó. Này quả tươi luôn này. Không héo, không thối gì cả. Quả rất là đẹp, sờ con mắt lạnh thôi. Chắc là người ta bảo quản vào xe đông lạnh, theo mình nghĩ là như vậy. Đó. Có cả lá này, đây mình bóc từng quả luôn. Trong này còn rất nhiều nữa đấy. Đây, có quả nó còn có cái cành lá đẹp. Thấy không? Còn nguyên cả lá lộc này, thắp hương chứ, các thứ anh em một cúng biết rằm chứ này nó quá đẹp luôn này. Rất nhiều. Chỗ này chắc là mọi người cân rồi ấy, chả phải cân lại đâu. Đó. Nói chung là đóng gói nhìn mình thấy rất là sẽ trả lời cái câu hỏi của mọi người là có vẻ hàng hóa kém chất lượng không, mình khẳng định luôn này là cái sản phẩm tốt nha anh em. Hàng này như là hàng xuất khẩu hay sao ấy. Bọc rất là đẹp, đẹp hơn ở siêu thị nha. Này có 2 quả còn đính vào nhau này. Đó. Nhiều lắm ấy. Chỗ này mình đến sơ sơ chắc 30 quả. Lá này. Đó, rất nhiều. Rồi